Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing the test practice, which is the last part of Unit 15, This Earth, of the book named Cambridge English, Vocabulary for IELTS Advanced with Answers by Pauline Cullen. Ở video này mình sẽ làm cái phần test practice, tức là cái phần cuối cùng của bài số 15, This Earth, trái đất này, của cuốn sách là Cambridge English Vocabulary for IELTS Advanced, tức là từ vựng cho IELTS nâng cao, của tác giả là cô Pauline Cullen. Thì cái phần test practice này nó nói về một cái listening section 3. Và mình đánh giá là listening section 3 thường nó khó hơn cả listening section 4. Và nó có thể coi là phần khó nhất luôn á, trong tổng cộng 4 cái phần mà nghe. Basically, I can assess that. Basically, in my opinion, the listening section 3 is even more difficult than listening section 4 in all the 4 listening parts. Well, the reason it's very simple because, as you can see here, they often ask you to match. And when you have to match, the order of the questions and the answers are just everywhere. It's not according to the order. So that's why it's more difficult than section 4, in which you just have to, they will say things according to order and you just have to put in words, in a lecture. In section 4. Ở section 3, nhiều khi nó có những cái câu mà bắt các bạn phải matching, các bạn phải nối từ, cho nên là nó sẽ xáo xào lên, nó sẽ không có thêm một cái trật tự nào cả. Cho nên là có những cái phần đó mà các bạn phải dành thời gian đọc trước cho thật kỹ những câu hỏi, những cái câu hỏi, câu trả lời trước khi mà họ bật băng lên cho cái bài 3, cho cái section 3 này. So basically, before they turn on the section 3 for you to listen, you have about 30 seconds. You have to read very fast the questions and the possible answers. You have to try to read it quickly because you have only about 30 seconds, okay? And in section 3, when it's come to matching, it's gonna be, not according to the order of the speech in the listening files. So you have to know, you have to read it first in order to be able to match like efficiently, okay? In the right way. Các bạn phải đọc cho thật kỹ và đọc thật nhanh những cái câu trả lời thì mới có thể match nổi nha các bạn. Cho nên đó là cái khó của listening section 3 là như vậy đó. Nói chung bất kỳ cái dạng matching nào cũng đều khó cả. All the matching types are basically are generally difficult anyway. So, the question 1 to 7, they ask, what benefits do the speaker mention when talking about each of the following genetically modified crops? Cái câu 1, câu 7 nó hỏi về là những cái người nói, họ nêu ra những cái lợi ích nào khi mà nói về từng cái cây được biến đổi gen này. You have to choose 7 answers from the box and write the correct letter A to I next to question 1 to 7. Các bạn phải chọn ra đúng 7 câu trả lời đúng từ cái hộp này và viết ra cái ký tự đúng A đến I cạnh những câu 1 đến câu 7 này. So basically, there will be more, of course, there would be more than 7 answers. You can see here 9 different answers. So out of 9 answers, you have to choose 7. Of course, that is to prevent people from, some people, they think that the last answer should be for that question, for example, but it's not the case here. There will be some fake answers just to confuse you, to make it even more harder. Đương nhiên là trong 9 cái câu trả lời này các bạn chỉ phải được chọn là 7 câu thôi, cho nên sẽ có 2 câu là câu giả để mà lừa các bạn. Đương nhiên để làm cho cái chuyện matching này nó khó hơn. Okay, so look at this one. Maize, or maize, basically maize. Maize is basically corn. Maize tức là cái tên gọi khác của corn là bắp ngô á. Soya beans, đậu nành. Wheat, wheat, bột mì. Potatoes, cái khoai tây. Rice là gạo nè. Tomatoes, cà chua. Và poplar trees. Cái cây poplar, I don't know what poplar tree is, but let's just call them poplar trees. And the benefits, đây là những lợi ích nè. A, reduction in the use of weed killer. Giảm thiểu sử dụng cái chất để diệt cỏ, thuốc diệt cỏ.
B. Not harmful to animals, không hại đến động vật. C. Healthier food source, là một nguồn lương thực lành mạnh hơn. D. Medical uses, những sự sử dụng trong y học. E. Less pollution, ít ô nhiễm hơn. F. Lower water consumption, ít tiêu thụ nước hơn. G. Profits for farmers, những cái lợi ích cho những người nông dân, hay lợi nhuận cho những người nông dân chứ. H. Resistant to cold weather, nó kháng lại với thời tiết lạnh. I. Cheaper food prices, những cái giá lương thực mà rẻ hơn. So basically that it's for 1 to 7, but from 8 to 10 it seems to follow the order of the speech, because here you have to do multiple choices. Những câu mà gọi là chọn trắc nghiệm ABC như thế này, câu 8, câu 10 thì các bạn phải theo cái trình tự của cái đoạn nói, cho nên lúc này nó không còn quá là đánh đố như là cái matching như thế này nữa. Các bạn cứ theo trình tự của đoạn nghe mà các bạn đánh thôi. Alright. Okay, so let's do the... Okay, let me just read this one because of copyright. I will not use the original audio file. Okay. Vì bản quyền mình sẽ không dùng cái audio file, cái file mà nghe của cuốn sách này, mình sẽ đọc lên. You will hear two university lecturers discussing an article about genetically modified crops. First, you have some time to look at question 1 to 7. Đương nhiên là trong cái từ năm 2020, do cấu trúc đề IELTS nó đổi thì các bạn sẽ phải trả lời liền từ tìm 10 câu luôn nha các bạn. Nhiều khi nó không có cho cái ví dụ ở cái part 1 và nó cũng không có tách ra làm câu 1 đến câu 5 hay câu 5, câu 10 đâu nha, nó sẽ thẳng 10 câu luôn á. Nhưng mà có thể là section 3, 4 thì nó vẫn còn giữ nguyên. Basically from 2020, the structure of the listening will be changed a bit. It's changed a bit. So in section 1, basically there will be no example answer. There will also be like from 1 all the way to 10. Question 1 to 10. So they will not split it into like 1 to 5 and 5 to 7 and 7 and 8 to 10 or something like that. But for listening section 3 and 4, it will remain almost the same. Now, listen carefully and answer question 1 to 7. 1 đến 7 thôi nha. Hi, Sarah. Hi, John. Hi, John. Did you see that article in Nature magazine about genetically modified crops? Anh có nhìn thấy cái tiêu đề về trên cái tạp chí Nature về những cái cây trồng biến đổi gen không? Yeah, I've just read it. Some of the research results were pretty incredible. Có đó, tôi vừa mới đọc nó. Một số những cái kết quả nghiên cứu đã rất là tuyệt vời. They have made some amazing advances, haven't they? Họ đã có được một số cái tiến bộ rất là tuyệt vời, phải không nào? Yeah, what I was impressed with was the fact that the emphasis has gone from increased profits to more environmental issues. Cái mà tôi đã ấn tượng với nó là cái sự thật hiển nhiên rằng cái sự nhấn mạnh trong nghiên cứu này nó đã đi từ cái chuyện gia tăng lợi nhuận, nó biến thành là nó đến với lại những cái vấn đề về môi trường nhiều hơn. That's right. Take the research on the maize crops they mentioned. It was described as being wildlife friendly, wasn't it? Đúng rồi đó. Giờ lấy cái nghiên cứu về cái cây trồng, cái bắp ngô đi mà họ đã nhắc tới. Nó được mô tả như là một cái cây mà nó thân thiện với lại đời sống hoang dã, đúng không nào? Yeah, it's good to see GM crops that won't have a detrimental effect on nearby livestock. GM is genetically modified. Yeah, rất là tốt để nhìn thấy những cây trồng biến đổi gen mà nó không có một cái tác động tiêu cực lên trên những cái gọi là gia súc gia cầm ở gần đó. So basically they talk about maize crop first and it doesn't harm the livestock. Nó nói về cái maize trước và không gây hại những con động vật khác. Cho nên là câu B. So basically B is a correct answer. Not harmful to animals. Không gây hại với các động vật. So 1B, you know. Not harmful to other livestock. So detrimental effect on nearby livestock means not harmful to animals, you know. Tác động tiêu cực lên những
Gia súc gia cầm tức là harmful to animals, cho nên câu 1 là câu B. So 1B. The research on the GM soybean crop was promising as well. Apparently, it is designed to be resistant to weeds, so farmers don't need to spray any nasty chemicals to remove them. Cái nghiên cứu về cái cây đậu nành biến đổi gen nó đã rất là hứa hẹn. Nó cũng rất là hứa hẹn. Có vẻ như là nó được thiết kế để mà nó được tạo ra để mà có thể kháng lại với lại cỏ dại. Vì thế mà những người nông dân không có cần phải xịt những cái chất hóa học mà rất kinh dị, kinh khiếp, kinh khủng để mà loại bỏ chúng. Which is great because for something like basically, okay, so this one is for soybean. Cái phần này nói về soybean. So they do not have to spray chemicals and they're resistant to weeds, right? Nó kháng lại cái soybean thì kháng lại với lại cỏ dại và nông dân không phải xịt thuốc trừ sâu. So basically, soya beans. Number 2 is A. Reduction in the use of weed killer. Giảm thiểu trong sử dụng của thuốc trừ cỏ. So 2A. Which is great because for something like wheat, this can drive down the cost of food and improve the quality of the water supply as well. Mà điều này là tuyệt vời. Bởi vì cho một cái gì đó như là cái cây bột mì đi, thì điều này có thể là nó làm giảm thiểu cái giá thành lương thực xuống và nó cải thiện cái chất lượng của cái nguồn nước nữa. So basically, this one talk about wheat. It cut down the food cost and improve the quality of water supplies. Nó nói về cái wheat là cái cây mà wheat, bột mì là giảm giá thành lương thực và nó cải thiện nguồn nước. So number 3, wheat is I. Cheaper food prices. Giá thành lương thực rẻ hơn tức là giảm giá thành lương thực. So cheaper food prices, you can see here. Alright. Now, and it's not just wheat. These new GM crops can guard against. I was interested to read that what they are doing with potato crops. Và nó không chỉ là với cỏ dại mà những cái cây trồng biến đổi gen này, mới này, nó có thể nó kháng cự lại. Tôi đã rất là hứng thú để đọc về những cái mà họ đang làm với lại những cái cây trồng mà khoai tây, những cái cây khoai tây. So basically, let's move on to here. You can see. It is said they are aiming to introduce an antifreeze that's found naturally in fish into the potato crop so that they can withstand extreme temperatures. That would be a huge advantage for remote areas that struggle through harsh winter conditions. Người ta nói rằng họ đang nhắm tới là đưa vào một cái chất kháng đông mà nó được tìm thấy một cách tự nhiên ở trong những con cá vào cái cây trồng và cái cây khoai tây, mùa màng khoai tây, để mà chúng có thể chịu đựng được, withstand mean to bear, chịu đựng được những cái nhiệt độ rất khắc nghiệt. Đó sẽ là một cái ích lợi, một cái tác dụng, một cái ích lợi lớn cho những khu vực hẻo lánh mà nó đang chịu đựng thông qua những cái mùa đông mà rất là lạnh giá, những điều kiện mùa đông mà rất là khắc nghiệt. So basically, they talk about potato crops and antifreeze withstand extreme temperature. Nó nói về cây khoai tây chịu được thời tiết lạnh. So potato is H, resistant to cold weather. Cho nên câu số 4 là câu H, kháng lại với thời tiết lạnh. 4H. Now, come to rice. I agree. Another GM crop that could help poorer areas is the rice crop they are developing. It's such a staple food in many areas, and the plan is to create a crop that contains a richer supply of nutrients. Tôi đồng ý. Một cái mùa màng mà biến đổi gen, một cái cây vụ mùa biến đổi gen khác, một cái cây biến đổi gen khác mà nó có thể giúp những cái khu vực nghèo hơn, chính là cái cây gạo, vụ màng cây gạo mà họ đang phát triển. Nó quả thật là một cái thức ăn thiết yếu, staple food mean essential food, thức ăn thiết yếu ở nhiều khu vực. Và cái kế hoạch là tạo ra một cái cây trồng mà nó có thể chứa được cái nguồn cung cấp những dưỡng chất giàu có màu mỡ hơn. Alright,
So basically, this one, the rice is C, healthier food source. Rice là nó chứa những cái nguồn về lương thực lành mạnh hơn. So 5C, I'll be. Alright, so come back to it. So rice is healthier food source. 5C, những nguồn dưỡng chất, những nguồn lương thực lành mạnh hơn, tức là nó nhiều dưỡng chất hơn á. So healthier food source means it has more nutrients. You know, it has more nutrients, richer supply of nutrients. Okay, and then rice done. Yes, in particular, they are trying to produce a rice crop that will supply high level of vitamin A. Đúng rồi, điển hình là, đặc biệt điển hình bây giờ là họ đang tìm cách tạo ra một cái vụ mùa cây lúa, cây gạo mà nó sẽ cung cấp một cái mức độ vitamin A rất là cao. But these crops can have other uses beyond basic nutrition. Did you read about their plant use for tomatoes? Nhưng mà những cái vụ mùa cây trồng đó có thể có những cái cách sử dụng khác ngoài cái gọi là dưỡng chất thiết yếu, dưỡng chất cơ bản. Anh có đọc về cách sử dụng những cái cây cà chua mà được lên kế hoạch, những cái sự mà lên kế hoạch trước mà sử dụng cà chua này chưa? The plan used for tomatoes. Họ lên kế hoạch họ sử dụng cái cây cà chua này để mục đích gì không? Họ lên kế hoạch sử dụng cà chua để cho mục đích gì không? Anh có đọc câu chuyện đó chưa? Yes, that was amazing. They plan to use tomatoes to transport medicine, don't they? Yes, nó rất là tuyệt vời. Họ lên kế hoạch sử dụng cây cà chua để mà vận chuyển những cái thuốc, đúng không nào? Yeah, that's right. Transporting vaccine isn't easy because they are so fragile. So they are hoping to make an edible vaccine using tomatoes. That will be easier to ship, store, and even administer to patients. It's a really good example of the uses other than food that GM crop can have, like the poplar tree. Đúng như vậy, vận chuyển vaccine nó không phải là dễ dàng đâu, bởi vì chúng quá là dễ vỡ, dễ bị hư hại. Fragile means like easy to break. It's vulnerable. It can easily spoil. Nó dễ hư, dễ vỡ, dễ bị hư hại. Cho nên là người ta đang hy vọng là có thể tạo ra một cái vaccine ăn được nha, bằng cách sử dụng những cái cây mà cà chua này, và nó sẽ dễ dàng để mà vận chuyển, để ship hơn, chứa hàng và có thể administer là có thể tiêm vào những bệnh nhân đó. Đó là một cái ví dụ rất là tốt về cái sự sử dụng khác thay vì là lương thực mà những cây trồng biến đổi gen có thể có. So basically this one is for tomato. They are putting vaccine in it. So tomato is medical uses. Nó có cái sử dụng về y học, tức là vận chuyển thuốc á. So medical uses because why? They transport vaccines. Of course, so that is medical uses. So 6D, 6D. And then the poplar tree. Like the poplar tree, cái cây poplar nè. Giống như cây poplar đó. Oh yes, the GM poplar trees they are working on should really do a lot to persuade people just how good this type of biotechnology can be. Oh, đúng rồi, cái cây poplar tree mà được biến đổi gen á, mà họ đang nghiên cứu á, nó có thể thực sự, nó nên là có thể làm được rất nhiều thứ để mà nó thuyết phục con người ta là cái loại công nghệ sinh học này nó có thể mà nó tốt lành, nó có thể tốt đến mức như thế nào. That's right. I mean, imagine they are creating a tree that can soak up contaminants like heavy metals right out of the soil. A tree like that could totally eradicate our environmental problems. Đúng như vậy, ý tôi là giờ tưởng tượng đi, người ta đang tạo ra một cái cây mà nó có thể hút, nó có thể thu hút, có thể hút ra hết được những cái chất cây tạp, chất nhiễm tạp như là kim loại nặng, lấy ra ngay khỏi cái đất trồng. Một cái cây như thế này có thể hoàn toàn là nó xóa sổ đi những vấn đề về môi trường của chúng ta, có thể xóa sạch đi những vấn đề môi trường của chúng ta. So this one talk of poplar tree and it can soak up contaminant in the soil. Nó nói về cây poplar tree có thể là nó hút kim loại nặng và hút ra những cái chất tạp trong đất. So poplar tree is less pollution, ít ô nhiễm hơn. Because here they say
They could totally eradicate our environmental problems. Nó nói là mình có thể hoàn toàn xóa sổ các vấn đề môi trường này, cho nên là ít ô nhiễm hơn là phù hợp nhất. So basically, less pollution is a very appropriate answer for poplar trees. So there's no mentioning about F and G, right? Chẳng có cái liên quan gì, nó chẳng nói gì về chuyện mà lợi nhuận cho nông dân cũng như là sự giảm tiêu thụ nước cả. There's no mentioning about profits for farmers, or they would lower water consumption. So F and G is a fake one here. Cho nên câu F và câu G chỉ là cái câu đám mồi thôi để mà làm cho các bạn bị rối thôi. Okay, so let's do 8 to 10. Choose the correct letter A, B, or C. So you can only choose one correct answer. Nó kêu là chọn cái ký tự đúng A, B hoặc C. Thì các bạn chỉ được chọn một câu duy nhất mà thôi. Một câu duy nhất thôi nha. Number 8. What do the speakers think about the article on genetically modified crops? Những người nói nghĩ gì về cái tiêu đề, cái bài về cây trồng biến đổi gen? A. It was poorly researched. Nó đã được nghiên cứu một cách rất là chóng vánh nghèo nàn, chóng vánh nghèo nàn, không tới nơi tới chỗ. Poorly researched. B. It was quite biased. Biased means it's not objective. There's a lot of there's a lot of things they did not mention, so the result could be biased. Nó khá là thiên lệch, nó lệch lạc, nó không có khách quan mà nó để lại nhiều cái mảng mà người ta chưa có nghiên cứu hết và nó có thể gây ra cái sai lầm về cái kết luận. So there could be a lot of wrong conclusions because it's biased. C. It's out of date. Nó hết hạn. Nó quá lỗi thời. It's out of date means it's very old-fashioned, you know. Number 9. What advantage of genetically modified crops did the article stress? Cái tiêu đề này nó nhấn mạnh cái ích lợi gì của cây trồng biến đổi gen? A. Reduce use of chemicals. Giảm thiểu sử dụng hóa chất. B. Improve soil conditions. Nó cải thiện những tình trạng của đất trồng. C. Increase profits for farmers. Nó gia tăng lợi nhuận cho những người nông dân. 10. What concern do the speakers have about the genetically modified foods? Những người nói này có cái lo lắng gì về những cây trồng biến đổi gen nào? A. The impact on our health. Tác động lên sức khỏe của chúng ta. B. The impact on animals. Tác động lên các động vật. C. The impact on other crops. Tác động lên những cái cây trồng khác. So, you have to read these things quickly before they reach 8 to 10, okay? Các bạn phải đọc cái câu hỏi và câu trả lời thật là nhanh trước khi mà các người ta bật qua cái câu 8, câu 10 nha các bạn. You have to be able to read the question carefully before they continue on, okay? Now, listen carefully and answer question 8 to 10. I think articles like this can be very useful to show the general public that biotechnology shouldn't be feared. Tôi nghĩ những cái bài như thế này có thể rất là hữu dụng để chỉ ra được cho đại bộ phận nhân chúng rằng công nghệ sinh học không nên bị sợ hãi, không nên là cái thứ mà người ta nên sợ, không nên bị sợ hãi. Tức là người ta không nên sợ cái biotechnology này. Yes, this article certainly covered just about every new crops under development. It's good to have the very latest information. Things have changed a great deal over the last few years. Đúng rồi, cái bài này nó chắc chắn là nó đã bao trùm, bao phủ. Thì tất cả giống như là gần như là mỗi một cái cây trồng mới mà đang được nghiên cứu, đang phát triển. Nó rất là tốt để có thể có được những cái thông tin mới nhất. Một nhiều thứ nó đã thay đổi rất là nhiều thông qua một vài năm vừa qua. That's right. It could have been a little more balanced in its approach, though, don't you think? Đúng vậy. Nó đúng ra là nó đã có thể là nó có thể được cân bằng hơn trong cái cách tiếp cận đấy. Chị có nghĩ vậy không? I suppose there was only one side presented.
People don't need to have all the facts and this article didn't really provide them, did it? Tôi chắc là nó chỉ có tôi chắc là nó đã chỉ có đưa trình bày ra có một phía mà thôi. Con người ta thật sự là cần phải có tất cả những cái fact, những cái thông tin. Và cái bài tiêu đề này nó đã không có thực sự cung cấp tất cả chúng, đúng không nào? No, but it did provide a very convincing argument for GM crops. It mentioned all of the main benefits such as increased crop yield. Có đấy, nhưng mà nó thực sự cung cấp được một cái sự tranh luận rất là mang tính thuyết phục về các cây trồng biến đổi gen. Nó có nhắc tới tất cả các lợi ích chính, ví dụ như là gia tăng về yield là cái sản lượng cây trồng. So basically, number 8, what do they think about the article? Họ nghĩ gì về cái tiêu đề nè, cái bài này? So of course, it's B, it was quite biased. Nó khá là thiên lệch lạc một chiều. Because why was biased? Because it only talk about good things about GMO, right? It doesn't talk about bad thing. Nó chỉ nói về cái mặt tốt mà nó không nói về mặt xấu của cái GMO, của cái cây trồng biến đổi gen. Cho nên nó là thiên lệch lạc, bias. So that's why it's quite biased. 8B. Number 9 now, let's go. Yes, but there was a particular emphasis on pesticide use and the impact this will have on farmers. In many countries, pesticides are sprayed manually and over time can be very harmful to the users. Có đấy, nhưng mà đã có một cái sự nhấn mạnh đặc biệt vào cái sự sử dụng thuốc trừ sâu và cái tác động của điều này nó sẽ có lên cho những người nông dân. Ở nhiều đất nước, những cái thuốc trừ sâu nó được phun xịt một cách, nó phun xịt bằng tay, manually, bằng tay, by hand, you know. Và thông qua một khoảng thời gian, điều này có thể rất là hại đối với người sử dụng. That's right, and it's far more important impact to focus on than increased profits. Đúng là như vậy. Và nó là một cái tác động quan trọng hơn rất nhiều để mà tập trung vào, thay vì là cái sự gia tăng về lợi nhuận. But I do think the public has a right to know about the potential problem of GM crop as well. Many scientists still have concerns. Nhưng mà tôi thực sự nghĩ rằng là quần chúng có cái quyền để biết về những cái vấn đề tiềm năng của những cây trồng biến đổi gen nữa. Nhiều nhà khoa học vẫn có những cái nỗi lo. Okay, so basically this one, they talk about emphasis on pesticide use. So the article stress about reduced use of chemicals. Cái bài này á, nó nhấn mạnh về cái gì các bạn? Về cái sự sử dụng mà hóa chất, mà giảm thiểu sử dụng hóa chất, tức là giảm thiểu cái thuốc trừ sâu á. So they did not mention about improved soil condition much, but the whole article stressed about reduced use of chemicals. They did not stress about increased profits for farmers. Nguyên cả cái bài đó nó đâu có đâu có nhấn mạnh về chuyện gia tăng lợi nhuận hay là cải thiện về điều kiện đất đâu. Nó chỉ nhấn mạnh vào cái chuyện là sẽ bảo vệ sức khỏe người phun xịt, người nông dân, giảm thiểu sử dụng hóa chất thôi. Cho nên A là câu đúng. So 9A is actually the right answer, you can see here. A particular emphasis on pesticide use and the impact it will have on farmers, which means it stressed a lot on reduced use of chemicals. Đó. Nó nhấn mạnh đặc biệt về sử dụng thuốc trừ sâu nè, và tác động của nó lên trên nông dân, tức là sao? Là cái tiêu đề này nó nhấn mạnh về giảm thiểu sử dụng hóa chất. And number 10. Well, there's a concern that these crops will spread uncontrollably and affect natural crops. Well, có một cái nỗi lo rằng những cái cây trồng này nó sẽ lan rộng không kiểm soát nổi và ảnh hưởng đến những cây trồng tự nhiên. But I'm more concerned about the studies showing children may develop a severe allergic reaction to these foods. Nhưng mà tôi lo hơn về những cái nghiên cứu nó show ra là trẻ nhỏ có thể nó phát triển ra, nó sẽ bị những cái phản ứng dị ứng rất là nặng nề với những cái lương thực như thế này.
Well, that's something that definitely needs to be researched thoroughly. The tests they have done so far on rats have shown that we can't really predict what impact these foods will have in the long term. Đó là một cái mà thật sự chắc chắn là cần phải được nghiên cứu một cách triệt để. Những cái bài kiểm tra mà họ đã thực hiện từ trước giờ lên cho những con chuột bạch á, những con chuột á, nó đã chỉ ra rằng chúng ta không thể thực sự mà dự đoán được rằng những cái thức ăn này sẽ có những cái tác động gì về lâu dài. I think there's a long way to go yet. Tôi nghĩ là dù gì vẫn có một cái quãng đường rất là xa phải đi. Chúng ta còn đường dài để đi. So, number 10. What concern do speakers have about genetically modified food? Of course, the impact on our health. Đương nhiên nó nói về tác động lên trên sức khỏe của chúng ta rồi. Bởi vì nguyên cái tiêu đề, cái phần còn lại nó nói về tác động lên trẻ nhỏ, tác động lên tác động lên trẻ nhỏ, tác động lên các tự nhiên thứ, nhưng mà sao? Nhưng mà phần đông là họ vẫn lo lắng hơn về cái tác động lên trên trẻ nhỏ, lên trên con người. Basically, they talk about how it affects like other crops here. Nó ảnh hưởng đến những loài khác nè, những cây trồng khác nè. Or it will affect rats or other animals, yes. But mainly, you can see Sarah and John are much more concerned about children and people, how it affects the food will affect people's health. Dù là John và Sarah đều có nói về cả cái tác động lên trên động vật và những cây trồng khác, nhưng mà cái chủ yếu họ vẫn lo nhất là về tác động lên trên sức khỏe. Đó, cho nên các bạn phải nghe ra được cái điều đó. Basically, you have to be able to figure out that they mainly concern about the impact on our health. Because here they say, I'm more concerned. Thì họ lo lắng hơn nè về những nghiên cứu nó so ra chuyện nhỏ gì đó. More concerned, which means this is a more important focus of the concern. Lo lắng hơn tức là cái chỗ mà này là một cái sự nhấn mạnh, một cái sự tập trung lo lắng hơn là liên quan sức khỏe con người. And it's about humans' health, you know. Okay, I think that's it. And this is the test 3 after unit 15. There's a test 3. And you should be able to answer these 30 questions thoroughly. And you should be able to score at least 25 out of 30, okay, to go on. If not, you need to go back to these units that you got it wrong in. The question that you got it wrong, you have to go back to those units, and you have to review them a lot, okay? Cái phần test 3 này các bạn phải làm được ít nhất là 25 câu trên 30 nha. Nếu mà sai thì phải coi lại cái unit nào mà cái câu sai đó nó nằm ở đâu á, để coi lại thật kỹ thì mới có thể tiếp tục đi tiếp được nha. And I will not help you with this. This is your personal assessment. You have to do this one yourself. Mình sẽ không giúp các bạn cái bài này. Các bạn phải tự làm cái phần test 3 này, ok? Okay, that's it for this video. Ok, video này kết thúc ở đây nha. Please like, share this video with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. Okay? You can also follow my Facebook, but please don't add my Facebook as friends. Okay? Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của mấy bạn. Đăng ký kênh YouTube, nhấn vào nút đăng ký kênh đó, hoặc là nút gọi là nút subscribe đó, và nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó để mà được thông báo về những video mới của mình. Và các bạn có thể follow Facebook, có thể theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nhé. See you in my next video. Bye bye.